Bài bên cạo bên dịch cạo dịch lụa của lụa của anh anh Son Son Tiếu Đào hát với anh Son Nguyễn nè. Em mời anh Son Nguyễn lên sân khấu nha. Tử tiểu thơ trong tình cảnh này mà tiểu thơ còn gọi tôi là công tử, sao tôi thấy nó chua chát quá. Công tử còn giận tôi đâu dám giận mà làm, sao tôi giận được tôi tâm trong tình cao cả. Mà tiểu thơ đã dành tặng cho một kẻ đã xa cơ, đã tay tâm liều lãng giữa bóng trầm, trong cuộc đời giá trá mà đen, chinh nhục đã quá nhiều. Đồi giới trắng nghĩa phụ ngày xưa đã cắt tóc bán lấy tiền tiền chồng ưng ghi lấy kinh, đây mơ hành giả chắc chưa một thâm tình, và số bạc mòn đã chắc chiêu trong những ngày nắng mưa tận tao. Em xin trang chồng trao tay ân cần đưa tiền kia đăng chân. Gửi dâm vào tay tâm sự của riêng mình, em đã dám vượt quê phúc bên cầu dân quan, vì nắng nhẹ cán thường bước qua dòng lễ giáo thị phi, ngài bạn hộ tấn đề làm danh tổ tông, em không dám mong cùng ai vui đảo xuân đây. Nếu chàng nghĩ chút nhẹ tương chi, xin với cha hãy nhẹ điều ăn quá. Quỳnh Nga, Quỳnh Nga ta nghẹn ngào vì tình nàng ta biết qua, biết nói gì đây khi mình
lúa kết bằng thơ thâm sơ. Mà đêm từng đêm em đã cố công, mai giờ âm thầm đôi bóng đèn khuya mà nghe thương như ngập tâm hồn. Đêm từng ngày tháng rụng dần trong yêu quanh, thầm cầu mong cho ai được giữ công danh. Chẳng hình dũng bóng ai chập chờn bên bếp lửa, có ro gom lá tim vào đủ sáng học kinh thi. Miệng đọc sách giang giang tia lấy đập mùi, em cố vợ cho rồi chiếc áo hầu cho kẹp bùi lấy kinh. Đường lái kinh xa biệt nhà sương gió, chàng mặc vào cho ấm lục lục gieo sương, thầm cầu mong chàng ơi xin hài nhớ. Lúa nghèo phải thay bằng áo chàng nguyên. Quỳnh Nga ơi nhận vật táo tay ta nghẹn ngào muốn có. Rần rực lửa yêu đương ta nguyện cùng ai thề giữ vẹn trừ chung tình. Nàng đã gợi ấm lòng ta qua muôn dặm đường tình, tay ôm máu vào trong ngực mộng chưa mặn mà hơi ấm đã lên vào kẽ tóc trong tơ. Giữ mãi bên mình manh áo lùa, ta nhớ hoài thời lung lạc ở nơi đây. Bước thăng tầm đời đất cũng lá lai, trong nỗi đắng cay có nhiều gì ngỏ thương nồng. Đừng nặng quá thời vì ngộ đối với cha già. Quỳnh Nga ơi, sự bất nghĩa của cha em chỉ như ngọn đồi hèn mòn, còn tình của em thì cao trời dời như ngọn Thái Sơn. Cây đắng ngày nào sẽ không còn nữa, tâm trong tình cao cả mùa Quỳnh Nga. Chịu cơ hà để giữ vẹn sắc son, em xứng đáng tài danh liệt phù. Đò đầy cơ cực mà quá nhiều hạnh phúc, ta biết phải nói sao cho tròn vẹn đi chân thành. Sao quá nhiều bình tĩnh, xuân tâm nào làm cho lẻ đứng. Kể từ đây cho đến ngày năm ma, lòng ta đã tạo nguyện giữ vẹn hương thề. Hay quá anh Sơn Nguyễn, cảm ơn. Nó vào được giao lưu cùng em nha. Cảm ơn các nhà yêu của Vũ cho hai anh em.